Cố tổng, sự cố sập công trình ai chịu trách nhiệm đây? Cố thị sẽ lo toàn bộ viện phí cho người bị thương. Biên bản xác nhận ai ký? Là cô Lâm đúng không? Người điều phối dự án là vợ tôi, Thẩm Thanh Lan. Tôi chỉ quản lý tiến độ, không chịu trách nhiệm duyệt vật liệu. Cô đang tính đổ vỏ cho Cố thị sao? Thanh Lan, đừng làm loạn trước mặt báo giới. Theo anh vào trong. Chị Thanh Lan, chị đừng phá đám nữa được không? Kẻ phá đám là kẻ đã tuồn thép kém chất lượng vào. Cô làm loạn bên ngoài chưa đủ sao? Tôi đang tìm biên bản thi công hôm qua, tài liệu đã niêm phong hết rồi, cô đừng có lục lọi lung tung. Lấy ra đây. Cô tự xem đi. Trên này có phải chữ ký của cô không? Chữ Lan tôi ký không bao giờ dính nét, đây là nét chữ giả mạo. Kiểm tra lịch trình đi. 3 ngày qua tôi đều đi công tác, đủ rồi. Báo chí đang dòm ngó, cô bắt buộc phải nhận lỗi. Dựa vào đâu chứ? Dựa vào sự thiên vị của anh sao? Cổ phiếu của Cố thị không thể sụp đổ trong tay cô, nên anh chọn hủy hoại sự trong sạch của tôi. Nhược Đường là nòng cốt dự án, cô ấy không thể mang vết nhơ. Nòng cốt sao? Đến mã thép còn không phân biệt nổi. Giám đốc Vương, lập tức niêm phong toàn bộ hồ sơ ký duyệt gốc của Vịnh Vân Đỉnh. Tôi chính thức yêu cầu điều tra. Thẩm Thanh Lan, cô điên rồi. Khi chưa có quyết định cách chức bằng văn bản, tôi vẫn có quyền làm việc. Lệnh đình chỉ của anh vô tác dụng. Thẩm Thanh Lan đi tra hồ sơ rồi, anh mau lên đi. Bị phát hiện là tội giả mạo công văn ấy, camera an ninh cứ để tôi lo, anh mau mang bản gốc ra đây, không lấy. Bây giờ chúng ta phải vào đó ngay, sổ ghi chép xuất nhập kho, tại sao lại thiếu mất một trang? Buổi chiều hệ thống bảo trì, chắc là bị lỗi mạng rồi. Hệ thống thì lỗi mạng, sổ đăng ký bằng giấy thì lỗi kiểu gì, đưa đây. Chiều nay Tiểu Lý có mượn quy trình cũ của Vịnh Vân Đỉnh. Vâng, cậu ấy bảo Lâm tổng cần gấp. Chị Thanh Lan, nửa đêm nửa hôm chị còn tra cái gì? Tra xem kẻ nào có tật giật mình. Sao chị cứ nhắm vào tôi mãi thế? Chữ ký rút hồ sơ của Tiểu Lý ở đây, bản gốc đâu? Thẩm Thanh Lan, cô lại định làm loạn cái gì? Hơi thở ổn định, sắc mặt hồng hào thế kia, diễn kịch ngất xỉu hơi vội rồi đấy. Thừa Diệu, em không hề lấy bản gốc, là chị ấy vu khống em, xin lỗi Nhược Đường đi. Cô ấy đã đủ mệt mỏi rồi. Mệt vì bận rộn tiêu hủy chứng cứ sao? Tôi cứ không xin lỗi thì sao? Tiểu Lý rút hồ sơ trái quy định, bằng chứng sờ sờ ra đây, lập tức báo cảnh sát. Thưa Cố phu nhân, chuyện này Cố tổng đã dặn dò. Phòng pháp chế không thụ lý những trò gây rối vô cớ này, anh vì bao che cho cô ta, mà đến cả giới hạn cuối cùng cũng vứt bỏ sao? Giới hạn của Cố thị là do tôi định đoạt. Thông báo cho toàn công ty, đình chỉ mọi công tác của Thẩm Thanh Lan. Cố Thừa Diệu, anh rồi sẽ phải hối hận. Lâm tổng, bản gốc chứng cứ giả mạo chữ ký ở đây. Cố Thừa Diệu đã đình chỉ chức vụ của chị ta rồi, làm tốt lắm. Không còn bản gốc, chị ta có mọc thêm cánh cũng không thoát tội. Chị cao tay thật đấy. Có một số thứ sớm muộn gì cũng thuộc về tôi. Cổ phiếu Cố thị hôm nay đã giảm chạm đáy. Phải dập tắt dư luận càng sớm càng tốt. Tôi đề nghị bắt Thanh Lan công khai xin lỗi. Dựa vào đâu chứ? Dựa vào việc cô là con dâu nhà họ Cố. Chị Thanh Lan, Cố thị thiệt hại thì mọi người cùng chịu thiệt. Lúc Vinh Hoa sao không thấy gọi tôi, lúc Họa Hoàn lại lôi tôi ra đứng mũi chịu sào. Bình thường chị cũng có làm việc đâu, gánh vác chút trách nhiệm thì đã sao? Chữ ký của con là đồ giả. Những chi tiết vụn vật này, báo giới không quan tâm đâu. Hy sinh danh tiếng của một mình cô mà giữ được cả một dự án. Là giữ dự án, hay là giữ ánh trăng sáng của anh? Hỗn xược. Đây là thái độ của cô với bề trên sao? Trong biên bản ghi rõ, con chỉ chịu trách nhiệm điều phối. Thế sao mà được, bọn nhà báo sẽ tiếp tục đào sâu thêm. Đào ra việc cô ký duyệt vật liệu sai phạm sao? Nhà họ Cố, chưa đến lượt cô lập ra quy củ.
Ký vào bản tuyên bố này đi. Tuyên bố nhận trách nhiệm. Ký đi. Nhà họ Cố sẽ đảm bảo cho cô nửa đời còn lại, đảm bảo tôi được sống như chim hoàng yến, bị các người nhốt trong lồng sao. Đây là cách giải quyết tốt nhất rồi. Cách tốt nhất của anh là đẩy tôi xuống vực sâu. Cô đừng có rượu mời không muốn, lại muốn uống rượu phạt. Tránh ra. Tôi phải về phòng làm việc. Cô đã bị Cố Thị đình chỉ công tác rồi. Thẩm Thanh Lan. Rốt cuộc cô có ký hay không? Chết tôi cũng không ký. Thừa Diệu, anh uống ngụm trà cho hạ hỏa đi. Cô đừng có không biết điều. Cút ra ngoài cho tôi. Trước khi cút, trả lại đồ cho tôi đã. Chị Thanh Lan, công việc của chị đã được bàn giao cho tôi rồi. Ai đồng ý chứ? Tôi đồng ý. Tổ dự án, bây giờ do tôi toàn quyền tiếp quản. Cô ngay cả bản vẽ nền móng còn không đọc hiểu, có tôi dạy cô ấy, không cần cô phải bận tâm. Được. Hy vọng các người đừng làm hỏng việc. Cô làm gì trong phòng làm việc của tôi? Tài liệu dự án của tôi đâu? Tài sản của công ty. Đương nhiên phải để lại cho người có ích rồi. Đó là sổ tay các mối quan hệ mà tôi đã dày công gây dựng suốt mấy năm qua. Sau này bọn họ sẽ chỉ nhận mặt vị Lâm tổng là tôi thôi. Cô làm cái gì vậy? Sao chép email cá nhân của tôi? Rút ra ngay. Chị không được phép mang đi, đây là cơ mật của Cố Thị. Đây là tài nguyên của cá nhân tôi, đừng có đụng vào. Chúc cô ngồi trên cái ghế này thật là yên vị. Hợp đồng đất đai của Vịnh Vân Đỉnh lấy cho tôi xem. Lâm tổng, đây là bản photo. Sao thời hạn thuê tháng sau đã hết rồi? Hợp đồng ký từ nhiều năm trước quả thực sắp đến hạn rồi ạ. Vậy điều khoản gia hạn đâu? Phụ lục hợp đồng ở chỗ nào? Trong kho lưu trữ. Không tìm thấy cái trang quan trọng đó. Nếu không lấy được đất, tôi làm sao xoa dịu được hội đồng quản trị? Cô tới đây làm gì? Chưa nhận được thông báo đình chỉ sao? Tới lấy đồ cá nhân. Nhân tiện nghe thông báo bổ nhiệm mới. Xin tuyên bố một sự điều chỉnh nhân sự, mọi người nghe cho kỹ. Dự án Vịnh Vân Đỉnh sẽ do Lâm Nhược Đường toàn quyền tiếp quản. Cảm ơn sự tín nhiệm của Cố tổng, tôi sẽ lo liệu ổn thỏa việc thi công lại, mang dự án trong tay cô, giao nộp giấy ủy quyền điều phối ra đây. Giấy ủy quyền thì có thể giao, có chuyện gì thì đừng tìm tôi nữa. Chị Thanh Lan cứ yên tâm, tôi sẽ không mắc sai lầm như chị đâu, tốt nhất là thế. Dù sao đến cả bản vẽ cô còn chẳng đọc hiểu, chú ý thái độ của cô đi, giao giấy ủy quyền xong thì đi ngay. Lấy tương lai của Cố Thị ra để chơi đùa cùng cô ta, anh cũng hào phóng thật đấy. Lúc nãy ở phòng họp, chị Thanh Lan trông thật thảm hại. Phúc Sương đi cướp được. Cũng chỉ có cô mới thấy thơm thôi, trái tim Cố tổng đã đặt ở chỗ tôi, chị còn cố chiếm lấy cái ghế đó làm gì? Cô thực sự nghĩ rằng địa bàn của Cố Thị vững vàng lắm sao? Ít nhất là bây giờ, người trong tổ dự án đều nghe lời tôi. Nhặt bản nháp vứt đi của tôi mà nâng như trứng mỏng, đừng có mừng vội. Vị trí ăn cắp được, cô ngồi không vững đâu. Vali của ai đây? Là thiếu gia dặn mang vào ạ. Tôi còn chưa chết đâu. Đã vội vã muốn chen chân vào nhà này rồi cơ đấy. Thưa phu nhân, bà đừng làm khó chúng tôi. Không làm khó cô. Đi kiếm cho tôi mấy cái thùng ca từng. Phu nhân cần thùng ca từng làm gì ạ? Dọn dẹp đồ đạc, nhường chỗ.
Chị Thanh Lan, sao chị vẫn còn ở phòng khách? Muộn thế này chưa ngủ. Cố tình tỏ thái độ đấy à, đây là nhà của tôi. Tôi không được ở phòng khách sao? Đêm nay Nhược Đường sẽ ngủ lại, cô đừng có kiếm chuyện. Dắt cả Tiểu Tam về nhà. Lại bảo tôi đừng kiếm chuyện. Cô ấy vì dự án nên mới phải tăng ca. Tăng ca mà bò lên tận giường nhà họ Cố sao? Thừa Diệu, em vẫn nên về thì hơn, đừng làm chị ấy tức giận. Không đi đâu hết, tối nay em cứ ngủ lại đây, chỉ cần tôi vẫn còn là Cố phu nhân, cô ta đừng hòng bước qua cửa. Thẩm Thanh Lan, cô cứ phải làm cho mọi người khó xử mới chịu sao? Người khó xử là các người mới đúng. Ngoài cái danh Cố phu nhân ra, cô còn giá trị gì nữa? Đúng vậy. 10 năm qua của tôi đúng là cho chó ăn rồi. Tránh ra. Đừng ép tôi phải ra tay. Cảm ơn bà nội, cũng cảm ơn Vú Vương. Uống lúc còn nóng đi. Cháu đã vất vả vì Cố thị rồi. Vú Vương, bây giờ đến cả cách xưng hô cũng đổi rồi sao? Phu nhân, tôi cho phép đổi. Nhược Đường là đại công thần của nhà họ Cố. Công thần thì được phép đi dép của nữ chủ nhân sao? Xin lỗi chị. Tối qua em không tìm thấy đôi nào khác. Cởi ra. Vứt ngay đi cho tôi. Chỉ là một đôi dép thôi mà. Cô lên cơn điên cái gì? Cô cứ phải ở trong cái nhà này. Lên mặt tỏ uy mới chịu được phải không? Cố Thừa Diệu, rốt cuộc anh có còn giới hạn nào không? Gây ra họa lớn như vậy. Cô còn mặt mũi nào mà nói đến giới hạn? Trách nhiệm vụ đó rốt cuộc thuộc về ai? Trong lòng anh tự hiểu rõ. Tôi chỉ nhìn vào kết quả. Nhược Đường có thể kiểm soát được tình hình. Được. Anh đã chọn cô ta. Tôi thành toàn cho các người. Đừng diễn nữa. Cô căn bản không thể rời khỏi nhà họ Cố. Anh sẽ nhanh chóng biết được kẻ không thể rời xa là ai. Dọn mấy quyển sách nát này làm gì? Nhường chỗ. Đỡ chướng mắt người mới. Cô cứ phải ăn nói âm dương quái khí với tôi sao? Lẽ nào tôi phải khua chiêng gõ mỏ chào đón cô ta? Cô ngoài việc nổi cáu ra, thì còn giải quyết được vấn đề gì? Tôi không giải quyết được. Nên mới nhường chỗ cho cô ta đấy. Mười năm. Tỉnh mộng được rồi. Thừa Diệu đã đủ nhân từ rồi. Cô đừng có không biết điều. Ra đi tay trắng. Còn bắt tôi từ bỏ mọi tài sản của nhà họ Cố, ăn của họ Cố, uống của họ Cố, cô thì đào đâu ra tài sản, vậy còn tài nguyên và nhân mạch tôi đổ vào Cố thị thì sao? Cố thị bây giờ đang lúc khó khăn, chị đừng tranh giành nữa được không? Sóng gió bấp bênh, nên mới vội vã lôi tôi ra gánh tội. Cô ngoài việc gây họa thì làm được cái gì? Mau ký tên đi. Không được phép can thiệp vào bất kỳ công việc nào của Cố thị nữa, ký đi. Trách nhiệm sự cố này nhà họ Cố sẽ chống lưng cho cô. Cô chụp ảnh làm gì? Giữ làm kỷ niệm. Xem nhà họ Cố nặng tình nặng nghĩa đến nhường nào, cô rốt cuộc có ký hay không? Nhà họ Cố đã không chứa chấp nổi tôi đi là được chứ gì. Coi như cô biết điều, trước khi trời tối phải dọn sạch đồ đạc đi. Chị à, sau này có hết tiền, cứ đến tìm em để mượn nhé. Mong là các người đừng hối hận. Cô quyết đoán thế sao? Vậy thì sao, quỳ xuống xin anh đừng ly hôn à? Tôi đã nói rồi, tôi sẽ giúp cô đè bẹp dư luận, dẹp đi. Sống chết của Cố thị sau này không liên quan đến tôi, cô có ý gì? Ý là sau này đừng có tới cầu xin tôi.
Cuối cùng chị ta cũng đi rồi, sau này nhà mình được yên tĩnh rồi. Cô ta ký quá dứt khoát. Ngay cả nhẫn cưới cũng không thèm mang theo, chị ta đang cố giữ thể diện thôi, ra ngoài chắc chắn sẽ khóc lóc ầm ĩ, cũng phải. Rời khỏi nhà họ Cố, cô ta còn có thể đi đâu được chứ? Buổi họp báo tái thi công Vịnh Vân Đỉnh. Em muốn tổ chức hoành tráng một chút, đi làm đi. Dùng chuyện này lấp liếm đi scandal sập công trình. Phu nhân, để tôi xách giúp bà. Không cần, tôi tự làm được. Lão phu nhân đang giục bà, trước khi trời tối phải đi ngay. Yên tâm, tôi sẽ không nán lại thêm dù chỉ một giây. Chị đi thong thả. Em không tiễn nữa. Trong thẻ này để lại 10 vạn. Đừng nói là tôi tuyệt tình. Để dành mà mua vòng hoa cho Cố thị đi, rời khỏi nhà họ Cố. Cô chẳng là cái thá gì cả, Cố Thừa Diệu. Ghi nhớ câu nói này cho tôi. Đúng là vịt chết còn già mồm. Đi điều tra xem cô ta đã đi đâu. Cô gái, chỗ này nhìn có vẻ bỏ hoang nhiều năm rồi. Dạ vâng, đã quá lâu không về dọn dẹp rồi. Bố, con cuối cùng cũng về rồi. Tất cả những gì thuộc về nhà họ Thẩm vẫn không hề thay đổi. Cố Thừa Diệu, những gì các người nợ nhà họ Thẩm đến lúc phải trả rồi. Thì ra đất ở Vịnh Vân Đỉnh và Đông Kiều hoàn toàn đều là của nhà họ Thẩm. Cố Thừa Diệu, đế chế thương mại mà anh luôn tự hào là được xây dựng trên móng nhà họ Thẩm đấy. Chú Trần, cháu là Thanh Lan đây, bây giờ chú có tiện gặp mặt một lát không ạ? 10 năm rồi. Giấy tờ đất này cuối cùng cũng được thấy lại ánh mặt trời. Năm xưa bố cháu sợ cháu xảy ra chuyện, nên mới giấu nhẹm sổ đỏ đi. Bố sợ cháu gả vào nhà họ Cố rồi sẽ bị bọn họ lợi dụng sạch sẽ. Lão Thẩm dặn dò, trừ phi cháu ly hôn, triệt để từ bỏ hy vọng với nhà họ Cố, bằng không, bí mật này thà mang xuống mồ, chứ không được phép giao ra. Nhà họ Cố thừa dịp bố cháu lâm bệnh hôn mê đã lừa ký hợp đồng thuê dài hạn giá rẻ, cho nên tháng sau, thời hạn thuê của Vịnh Vân Đỉnh sẽ hoàn toàn chấm dứt, đúng không ạ? Phải. Chỉ cần chúng ta không gia hạn, dự án của Cố thị sẽ triệt để đình chỉ. Vậy thì bắt đầu từ Vịnh Vân Đỉnh, lấy lại những thứ thuộc về nhà họ Thẩm. Thẩm tổng, đây là con dấu cũ của bố cháu, chú đã giữ hộ cháu 10 năm rồi. Biển hiệu đã đến lúc phải lau lại rồi, chú sẽ liên lạc ngay với mấy anh em cũ năm xưa, sẵn sàng làm việc bất cứ lúc nào, triệu tập đội ngũ pháp lý. Việc đầu tiên, gửi thông báo ngừng cho thuê đến Cố thị. Thư Cố thị sợ nhất không phải là dư luận, mà là hợp đồng thuê đất sẽ hết hạn vào tháng sau. Thanh Lan, cháu vừa ly hôn với Cố Thành Diệu xong, mà đã vội gầy dựng lại gia nghiệp họ Thẩm rồi sao? Mấy cái thân già chúng ta không sợ vất vả, chỉ sợ cháu làm vậy vì hờn dỗi. Cháu biết mọi người đang lo lắng điều gì. Hãy xem những thứ này. Chọn bộ sổ đỏ và hợp đồng thuê đất của dự án Vịnh Vân Đỉnh thuộc Cố thị.
Sự cố sập công trình của Cố thị khiến rủi ro bị hạ cấp. Đây không chỉ là nguy cơ của Cố thị, mà còn là cơ hội vàng của Thẩm thị để dẫm lên họ. Và đàng hoàng quay lại ván bài. Thẩm tổng, thông báo ngừng cho thuê đã soạn xong, yêu cầu bọn họ rút lui, có thời hạn. Lấy danh nghĩa của Thẩm thị, gửi thẳng đến văn phòng chủ tịch của Cố Thừa Diệu. Nếu Cố thị vẫn ngoan cố thi công thì sao? Vậy thì chính là tội ác ý chiếm đoạt tài sản. Tôi muốn anh ta trước mặt tất cả các nhà đầu tư hoàn toàn mất hết mặt mũi. Hỏi chú Trần xem, buổi họp báo tái thi công của Cố thị ấn định vào thời gian nào? Cố tổng, vừa rồi nhận được một công văn khẩn cấp, lại là nhà báo nào đến gây rối nữa đây, đưa thẳng cho phòng pháp chế xử lý. Không phải tòa soạn báo, là Thẩm thị Địa ốc gửi đến thông báo ngừng cho thuê. Thẩm thị sao? Cô ta đào đâu ra Thẩm thị chứ? Người đàn bà điên này, vì muốn ép tôi cúi đầu mà dám bịa ra cả công ty ma sao? Phòng pháp chế đã điều tra rõ chưa? Hợp đồng thuê của Vịnh Vân Đỉnh rốt cuộc là chuyện như thế nào? Cố tổng, hợp đồng trên hệ thống quả thực hiển thị tháng sau sẽ hết hạn. Cô ta chỉ là đứa con gái bị đuổi khỏi nhà, lấy cái gì mà đòi thu hồi đất? Thế nhưng, bản lưu trong kho lưu trữ, phụ lục tự động gia hạn hợp đồng, đã không cánh mà bay rồi, lũ vô dụng. Có một bản phụ lục cũng giữ không xong. Cho dù không có phụ lục, dự án Vịnh Vân Đỉnh cũng không được phép dừng. Thừa Diệu, chị ta chỉ muốn mượn dư luận để trả thù thôi, chúng ta tuyệt đối không thể để chị ta đắc ý. Dập tắt nhuệ khí của người đàn bà đó, xuống cho tôi ngay. Tuyệt đối không thể để Thẩm thị trồi lên. Thẩm tổng, giai đoạn 2 của móng nền hoàn toàn nằm trong ranh giới đỏ của chúng ta. Tốt lắm, thu thập bằng chứng, chụp ảnh lưu lại. Chỉ cần chúng ta không cấp phép, họ động vào một tấc đất cũng là phạm pháp. Cố Thừa Diệu, để tôi xem vở kịch này anh diễn tiếp thế nào. Thừa Diệu, Thẩm Thanh Lan làm loạn thế này, chẳng qua là muốn phá hỏng việc tái khởi công. Các nhà đầu tư đã bắt đầu do dự rồi, tuyệt đối không thể xảy ra sai sót. Có lẽ chúng ta nên rời buổi họp báo khôi phục hoạt động sang ngày mai đi, đẩy sớm lên. Đúng vậy, mời cả giới truyền thông lẫn nhà đầu tư đến, tạo thành sự thật đã rồi. Đến lúc gạo đã nấu thành cơm, cô ta có gửi 100 thư cảnh báo pháp lý cũng vô dụng được. Cứ làm theo lời em đi, làm càng rầm rộ càng tốt. Cảm ơn quý vị đã đến tham dự. Sự cố giai đoạn đầu của dự án Vân Đỉnh Loan đã được giải quyết êm đẹp. Đúng vậy, với tư cách người phụ trách mới, tôi đảm bảo tiến độ thi công sẽ tiến triển đúng hẹn. Lâm tổng, nghe nói nội bộ Cố thị đang tranh chấp quyền sở hữu, có thật không? Hoàn toàn là tin đồn nhảm. Cố thị đối với Vân Đỉnh Loan nắm quyền kiểm soát tuyệt đối. Thưa cô không thể qua đó. Chúng tôi là bên sở hữu hợp pháp của mảnh đất này. Tránh ra. Thẩm Thanh Lan, cô đến đây làm gì? Cô không có tư cách vào công trường. Mảnh đất ở đây. Tôi có đầy đủ tư cách. Thẩm Thanh Lan, cô nhất quyết phải chọn hôm nay đến gây chuyện sao? Cố tổng, tôi đến để cho thông báo ngừng sử dụng đất. Cố tổng, cái này, trên đây ghi hôm nay hết hạn. Đừng nghe cô ta làm giả công văn gọi bảo vệ đuổi cô ta ra ngoài. Chú Trần, báo cảnh sát, có kẻ đang thi công trái phép trên đất tư nhân của Thẩm thị. Cố tổng, phòng pháp chế trụ sở chính nói không thể khởi công. Thẩm Thanh Lan, cô nhất quyết phải hủy hoại Cố thị hôm nay sao? Kẻ hủy hoại Cố thị là do các người không đọc kỹ hợp đồng,
Tài liệu trong tay cô ta chắc chắn là giả. Pháp chế Cố Thị đã xem qua rồi, cô vẫn chưa chịu nhận sao? Cố Thị phải rút khỏi khu đất chưa được cấp phép trong vòng 7 ngày. Cô đừng có quá đáng. Đây là tâm huyết của Cố Thị, dùng đất nhà họ Thẩm để xây dựng tâm huyết của anh sao? Cố tổng, mảnh đất này rốt cuộc thuộc về ai? Xin mọi người yên tâm, đây chỉ là tranh chấp tình cảm cá nhân. Cố tổng, trong hợp đồng thương mại làm gì có ghi tình nghĩa vợ chồng? Quyền sở hữu không rõ ràng, tạm dừng rót thêm vốn. Ngừng hoạt động một ngày là tổn thất hàng chục triệu, cô đền nổi không? Xây dựng trái phép trên đất người khác, người phải đền bù là anh mới đúng. Tôi sẽ dùng mối quan hệ khiến cô không lấy được một xu nào. Vậy thì gặp nhau ở tòa. Thẩm tổng, cô vì trả thù chồng cũ mà không màng đến người mua nhà sao? Cô dựa vào đâu mà bắt Vân Đình Loan đình công? Mọi người, mời nhìn lên màn hình lớn. Cố Thị chiếm dụng đất nhà họ Thẩm giá rẻ thời gian dài, hơn nữa hiện tại đã hết hạn, tiền thuê lại thiếu nhiều đến thế sao? Tôi thu hồi đất nhà mình. Hoàn toàn hợp lý hợp quy. Vậy nhà của chúng tôi thì sao? Hãy đi tìm phía Cố Thị thi công mà đòi lời giải thích. Cô thật sự không có tư tâm trả thù chồng cũ sao? Trả thù dùng cảm xúc. Bảo vệ quyền lợi dùng bằng chứng. Ai cho phép truyền thông phát mấy thứ này ngay trước cửa nhà họ Thẩm vậy? Là người do Lâm tổng sắp xếp. Đồ ngu xuẩn. Đây là đang giúp cô ta công khai tạo thế lực. Alo, Cố Thừa Diệu, lập tức đến phòng họp giải thích về khoản tổn thất do ngừng hoạt động. Chuyện thời hạn thuê đất lớn như thế, sao không ai theo sát? Trước đây mảng này, vẫn do chị Thanh Lan chịu trách nhiệm điều phối. Đúng vậy, là do Thẩm Thanh Lan lơ là trách nhiệm trước, đã là trách nhiệm của cô ta. Lập tức khởi kiện bồi thường. Tôi lập tức bảo bộ phận pháp chế chuẩn bị đơn kiện. Nghe nói Cố Thị muốn dựa vào ủy quyền để truy cứu trách nhiệm, chúng tôi có bằng chứng. Bằng chứng gì? Giấy ủy quyền ghi rất rõ ràng, gia hạn hợp đồng là do cô chịu trách nhiệm, không thể nào. Rõ ràng cô ta chưa hề bàn giao cho tôi, hệ thống nội bộ Cố Thị đã sớm chuyển thẩm quyền cho Lâm tổng rồi, toàn lời dối trá. Cô làm người phụ trách kiểu đó sao? Thừa Diệu, em thật sự không biết mà. Đủ rồi. Đừng ngụy biện nữa. Lâm Nhược Đường, giải quyết việc ngừng thuê đất trong 3 ngày, bằng không thì cút đi. Quản lý Vương, khoản vay của Vân Đình Loan có thể châm trước không? Cố tổng, quyền sở hữu bất minh, không qua nổi xét duyệt hợp quy. Tôi dùng toàn bộ bất động sản đứng tên mình làm bảo đảm. Vô ích thôi, cấp trên đang gắt gao theo dõi đấy. Cách duy nhất là khiến Thẩm thị ký hợp đồng tiếp tục gia hạn. Thẩm tổng, phương án cải tạo khu đô thị cũ đã hoàn thiện. Nơi này sẽ là cốt lõi để thu hút đầu tư của chúng ta. Cố Thừa Diệu bị dồn vào đường cùng. E rằng sẽ chó bước cùng đường làm liều. Điều tôi chờ chính là anh ta tự tìm đến cầu xin tôi. Thừa Diệu, em đã liên hệ với bên quan hệ công chúng, tiếp tục hất nước bẩn lên người cô ta. Cô còn chê Cố Thị chết chưa đủ nhanh sao? Em cũng là muốn giúp anh mà. Dòng vốn mà đứt gãy. Không ai cứu nổi chúng ta đâu. Chuẩn bị xe. Tôi đi gặp Thẩm Thanh Lan. Cố tổng, anh không thể xông vào như vậy, xin hãy hẹn trước. Tránh ra. Bảo Thẩm Thanh Lan ra gặp tôi. Cố tổng, đây là Thẩm thị,
không phải nơi để anh giở trò ngông cuồng. Thẩm Thị, một cái vỏ rỗng mà cũng dám cản tôi, cái vỏ rỗng này cũng bóp nghẹt cổ Cố Thị rồi đấy. Vào trong đàng hoàng nói chuyện với tôi, đừng ở đây làm trò hề nữa, muốn bàn chuyện công việc, theo quy trình mà xếp hàng đặt lịch hẹn. Thẩm Thanh Lan, cô nhất quyết phải tuyệt tình đến thế sao? Tạm ngừng thi công một ngày tổn thất quá lớn, hãy nghĩ cho cục diện chung đi. Cục diện chung của Cố Thị. Dựa vào đâu mà bắt Thẩm Thị chịu trách nhiệm, xem như tôi xin cô. Hãy nể chút tình nghĩa vợ chồng 10 năm. Tình nghĩa vợ chồng. Anh nhắc đến từ này mà không thấy cắn rứt lương tâm sao? Bản thỏa thuận ra đi tay trắng. Lúc anh ép tôi ký có nhớ đến chút tình nghĩa nào không? Chỉ cần cô đồng ý cho thuê tiếp, điều kiện tùy cô đưa ra. Thứ nhất, bù đủ theo giá thị trường chênh lệch tiền thuê trong 10 năm qua. Cô điên rồi. Đó là một con số thiên văn đấy. Thứ hai, mở họp báo công khai. Đính chính sự cố sụt lún, nói cho tất cả mọi người biết là do anh bắt tôi gánh tội thay, không thể nào. Tôi tuyệt đối không lấy danh tiếng Cố Thị ra đùa. Thế thì không tiễn. Xin mời về cho. Thừa Diệu. Cô ta vẫn không chịu gia hạn sao? Cô ta muốn anh công khai thừa nhận việc bắt cô ta gánh tội, đúng là nằm mơ. Đã vậy cô ta không nể tình cũ, chúng ta cũng không cần khách khí nữa, cô lại muốn làm cái gì nữa, đừng sinh sự thêm nữa. Thừa Diệu. Nhà họ Thẩm năm đó phá sản, thiếu nợ bên ngoài không ít đâu. Nếu như mảnh đất đó đã sớm thế chấp cho nhà họ Cố thì sao? Cô lấy đâu ra giấy tờ thế chấp chứ? Em sẽ xử lý êm đẹp, lần này nhất định khiến Thẩm Thị không ngẩng đầu lên nổi. Thẩm Thị sở hữu địa bạ hoàn chỉnh, quyền sở hữu vô cùng minh bạch. Thẩm tổng, cái này thỏa đáng hơn phương án của Cố Thị nhiều, phía Cố Thị giờ dối như tơ vò, vẫn là Thẩm Thị đáng tin cậy hơn. Thẩm Thị cam kết, ủy thác nguồn vốn hoàn toàn minh bạch cùng việc kiểm tra an toàn. Tốt. Quỹ đầu tư đứng tên tôi, quyết định rót toàn bộ cho Thẩm Thị. Lưu tổng, đây là bản thỏa thuận hợp tác sơ bộ. Lưu tổng, ngài vốn là khách hàng lâu năm của Cố Thị chúng tôi mà. Cố tổng, thương trường là thương trường. Tình thế hiện tại của Cố Thị tôi không gánh gồng nổi đâu. Cô ta lấy gì để bảo đảm chứ? Ngay cả đội ngũ của cô ta cũng là vá víu lại. Phương án của Thẩm tổng rất chuyên nghiệp. Cố tổng nên tự nhìn lại bản thân mình đi. Thẩm Thanh Lan, cô dám cướp mối làm ăn của Cố Thị sao? Chim khôn chọn cây tốt mà đậu. Là do Cố tổng tự dồn ép người ta đi đấy chứ. Cô đừng có đắc ý quá sớm. Cô thật sự tưởng đất nhà họ Thẩm sạch sẽ lắm sao? Lâm tổng, nghe nói Thẩm Thị đã nẫng tay trên nhà đầu tư của Cố Thị. Vốn dĩ tôi không muốn công khai vết nhơ của tiền bối nhà họ Thẩm ra ánh sáng. Đây là giấy tờ gán nợ số tiền khổng lồ do cha Thẩm ký năm xưa. Đất ở Vân Đỉnh Loan đã sớm thế chấp hợp pháp cho Cố Thị rồi. Y nói Thẩm Thanh Lan đang dùng đất của người khác để chiêu mộ đầu tư sao? Thẩm Thanh Lan không chỉ cố ý cản trở thi công mà còn đang thực hiện hành vi lừa đảo thương mại. Thẩm tổng, không phải cô bảo quyền sở hữu tuyệt đối minh bạch sao? Lưu tổng, ngài đừng vội, chuyện này chắc chắn là do Lâm Nhược Đường làm giả. Thỏa thuận hợp tác tạm thời hoãn lại, đợi các người điều tra rõ ràng rồi hãy tính. Thanh Lan, chiêu này của cô ta độc ác quá, dòng tiền của chúng ta sắp sụp đổ rồi. Phóng to hình ảnh thỏa thuận gán nợ đó lên. Giả đấy. Ba tôi khi đóng dấu, chưa bao giờ đè lên nét cuối cùng của tên. Ngày tháng. Ngày ký ở cuối bản thỏa thuận. Là ngày thứ 3 sau khi ba tôi qua đời. Một người đã nhắm mắt xuôi tay. Làm sao có thể bật dậy để ký tên đóng dấu chứ? Bằng chứng thép đây rồi. Vậy chúng ta lập tức đưa ra thông cáo làm rõ, đừng vội. Cứ để cô ta nhảy múa thêm lúc nữa. Đến lúc té xuống mới thấy đau. Thẩm tổng đến rồi. Xin hỏi cô nhìn nhận thế nào về thỏa thuận gán nợ, chị Thanh Lan? Sự thật rành rành ngay trước mắt, chị còn gì để biện bạch nữa đâu. Sự thật sao?
Một tờ giấy rác đầy kẽ hở mà cũng gọi là sự thật sao? Phía Cố Thị nắm bản gốc, không đến lượt cô chối cãi. Đã có bản gốc, có dám yêu cầu giám định tư pháp từ bên thứ ba không? Giám định thì giám định, chẳng lẽ Cố Thị lại sợ cô chắc? Giấy tờ giả sợ nhất không phải là tranh luận, mà là kết luận pháp lý. Mọi người làm chứng cho tôi, nếu như là làm giả, Cố Thị chính là đang phạm tội. Lâm Nhược Đường dám đưa bản thỏa thuận giả ra, cho thấy chuyện năm đó quả thực có ẩn tình. Lão Châu, người tài xế già ngày trước của nhà họ Cố. Chú Trần, lập tức đi điều tra tung tích của tài xế cũ nhà họ Cố. Lão Châu, phải tìm được ông ấy trước khi Cố Thừa Diệu kịp phản ứng. Lão già kia bịt chặt cái miệng của ông lại, điều gì nên nói, điều gì không nên nói, có hiểu rõ chưa? Tôi hoàn toàn không biết gì cả, đừng đụng đến cháu tôi. Lâm Tổng đã bảo rồi, nếu ông dám đi gặp Thẩm Thanh Lan, suất học tiểu học của cháu ông sẽ bị hủy bỏ, đúng là hiếp người quá đáng. Tôi lên dạy cho bọn họ một bài học, đừng đi, bây giờ làm liều chỉ càng đẩy ông ấy về phía nhà họ Cố. Thẩm, cô Thẩm, cô đừng tìm tôi nữa, tôi không thể nói được đâu. Chú Châu, cháu không đến để ép chú. Cái này, đây là giấy nhập học của trường tiểu học số 1, suất học cho cháu chú cháu đã nhờ người làm xong rồi, học phí tài trợ toàn bộ. Cô Thẩm, năm xưa nhà họ Cố thừa nước đục thả câu, tôi có lỗi với ba cô quá. Nhà họ Thẩm không bao giờ lấy tương lai của người thân ra đánh đổi. Lâm Nhược Đường thật không phải là người. Cô Thẩm, trong tay tôi có đoạn ghi âm năm đó. Thanh Lan, Lão Châu vừa gửi tin nhắn tới rồi. Chú Trần, tối mai dẫn thêm vài người đáng tin cậy đi cùng, e rằng phía nhà họ Cố sẽ có động thái. Lâm Nhược Đường một khi đã nhắm vào Lão Châu, quyết sẽ không dễ dàng bỏ qua đâu. Chuẩn bị vài chiếc máy ghi âm rỗng, tối mai diễn cho cô ta xem một vở kịch hay. Cô Thẩm, cô đến một mình sao? Chú Châu, đồ mang tới chưa? Tất cả nằm trong chiếc máy ghi âm này, năm xưa tôi đã lén ghi âm lại. Cướp lấy đồ về đây. Bắt lấy bọn họ. Ôi trời! Bút ghi âm bị giật mất rồi. Chú Châu đừng sợ, cái đó là giả đấy. Đồ thật đang ở bên tay trái của cháu này. Thẩm Thanh Lan, lần này để xem cô lấy gì mà lội ngược dòng. Cái này là cái gì? Lâm Tổng, rõ ràng tôi cướp từ tay cô ta về mà. Đồ ngu xuẩn. Chúng ta bị cô ta xỏ mũi rồi. Thẩm Tổng, đoạn âm thanh đã khôi phục xong rồi. Nhân lúc lão Thẩm bệnh nặng, hãy giữ lại bản thỏa thuận bổ sung đó. Nhưng mà lão phu nhân, làm vậy thì đất nhà họ Thẩm không lấy lại được đâu. Cố Thị muốn sống, thì nhà họ Thẩm bắt buộc phải chết, đừng để lại mầm mống nào. Đám súc sinh nhà họ Cố. Cố Thị mà Cố Thừa Diệu lấy làm tự hào, là dựa vào việc hút máu nhà họ Thẩm mà gầy dựng lên. Tôi sẽ bắt anh ta tận mắt chứng kiến Cố Thị sụp đổ. Tiền bảo chứng dự án sao lại thiếu mất 30 triệu thế này? Mấy khoản tiền này là do Lâm Tổng ký tên chuyển đi. Lâm Nhược Đường, cô chuyển tiền đi đâu rồi? Thừa Diệu,
Tái khởi công chỗ nào cũng cần tiền lo liệu, em làm vậy là để bôi trôi quan hệ thôi, bôi trôi quan hệ gì mà cần tới 30 triệu tiền mặt. Bây giờ ngay cả em mà anh cũng không tin sao, dự án trì trệ, dòng vốn sắp đứt đoạn rồi, cô hãy an phận cho tôi. Em biết rồi, em sẽ bù đủ sổ sách. Thanh Lan, điều tra ra rồi, Lâm Nhược Đường đã biển thủ tiền bảo chứng Cố Thị chuyển sang công ty ma ở hải ngoại, Cố Thừa Diệu thật đáng thương. Nuôi nấng một kẻ ăn cháo đá bát, tiếp theo phải làm sao, có nên gửi ngay bằng chứng cho hội đồng quản trị Cố Thị không, bây giờ mà gửi. Cố Thừa Diệu chắc chắn sẽ đứng ra dọn dẹp cho cô ta, chờ tới lúc anh ta ở trên đỉnh cao tự hào khoe khoang nhất mới tung cú đánh chí mạng. Cố Thừa Diệu bắt đầu nghi ngờ tôi rồi, bắt buộc phải đánh lạc hướng anh ấy. Lâm Tổng, chúng ta nên làm thế nào? Đến công trường dự án tái thiết đô thị cũ của Thẩm Thị, mua chuộc nhà cung cấp, cháo toàn bộ thép chịu lực của họ thành hàng kém chất lượng. Làm vậy có thể xảy ra án mạng đấy. Bảo đi thì cứ đi đi. Thẩm Thị mà xảy ra sự cố an toàn thì làm gì còn ai bận tâm đến sổ sách Cố Thị nữa. Dừng lại, tất cả không được dỡ hàng. Có chuyện gì vậy? Thẩm Tổng, lô thép này ký hiệu không đúng, độ chịu lực cũng không đạt chuẩn. Chúng tôi đặt loại quy cách cao nhất, sao lại giao loại phế phẩm này tới? Lập tức niêm phong hiện trường, không ai được động vào. Thẩm Tổng, nghe nói Thẩm Thị sử dụng thép kém chất lượng, có thật không vậy? Chính Thẩm Tổng chỉ thị chúng tôi, cháo hàng kém chất lượng vào, cô ta vì muốn đè chi phí xuống, nên ép chúng tôi đổi sang hàng giá rẻ, nói bậy. Ông đang ngậm máu phun người, Thẩm Tổng. Cô đang đem tính mạng của những chủ nhà tương lai ra làm trò đùa đấy sao? Đã Vương Tổng nói như vậy. Vậy thì báo cảnh sát đi. Báo cảnh sát làm gì? Tội lừa đảo thương mại. Để xem cảnh sát tin ông hay tin tôi. Bằng chứng xác thực, chúng tôi sẽ lập tức bắt giữ nghi phạm. May mà cô đã lén lắp camera giám sát dự phòng ở bên ngoài kho hàng của bọn họ từ trước. Lâm Nhược Đường đã dùng chiêu hãm hại này một lần rồi, mà tưởng tôi vẫn sẽ tiếp tục mắc bẫy sao? Chú Trần, thông báo cho toàn bộ giới truyền thông, chiều nay tổ chức buổi giải trình, đã cô ta muốn chơi, tôi sẽ chơi với cô ta tới cùng. Chị Thanh Lan, nếu chị kẹt tiền, có thể đến nhờ Cố Thị giúp đỡ mà, việc gì phải dùng thép kém chất lượng, lấy mạng người ra đùa giỡn như vậy chứ. Thẩm Tổng, về việc này cô có lời giải thích nào không? Lời giải thích của tôi đều hiển thị trên màn hình lớn rồi. Nhật ký chuyển khoản cũng có ở đây. Mấy cái này đều là giả, là do cắt ghép dàn dựng. Cảnh sát đã bắt giữ Vương Tổng và Tiểu Lý rồi. Mấy lời này cô để dành vào đồn công an mà giải thích. Nhược Đường, rốt cuộc cô đã làm cái quái gì vậy? Thừa Diệu, anh hãy tin em, là do Thẩm Thanh Lan hãm hại em, cút ra. Còn chê Cố Thị chưa đủ mất mặt sao? Thẩm Thị sẽ đối với toàn bộ kẻ tung tin đồn, truy cứu trách nhiệm đến cùng. Buổi giải trình đến đây là kết thúc. Thanh Lan, bữa ăn này, coi như anh tạ lỗi với em. Cố Tổng hẹn tôi muộn thế này. Không chỉ đơn thuần là tạ lỗi thôi đâu nhỉ, hãy rút lại cáo buộc đối với Nhược Đường đi. Cố Thị không chịu nổi sự mất mặt này đâu. Lúc xảy ra tai nạn sạt lở, anh đã từng cho tôi cơ hội làm rõ sự thật chưa? Anh thừa nhận do anh hồ đồ. Chỉ cần em rút đơn, điều kiện tùy em đưa ra, điều kiện chính là chuẩn bị nhận lệnh triệu tập của tòa án đi. Em nhất quyết phải dồn người vào đường cùng sao? Vậy sự tỉnh ngộ của Cố Tổng, cơ sao bắt người khác cứ phải trả giá thay? Thanh Lan, chuyện của Lâm Nhược Đường có thể giải quyết nội bộ không? Giải quyết nội bộ. Lúc cô ta lấy mạng người ra làm quân cờ, anh có từng nghĩ tới chuyện giải quyết nội bộ chưa? Cố Thị không gánh nổi thêm bê bối nào nữa đâu. Lúc bị sạt lở, anh từng cho tôi cơ hội tìm ra sự thật chưa? Đó là do anh nhất thời hồ đồ. Không. Đó là lựa chọn sau khi anh đã cân đo đếm thiệt hơn. Chỉ cần em rút đơn, Cố Thị có thể bồi thường cho em. Thu hồi lại sự bồi thường của anh đi, gặp nhau ở tòa đi, Cố Tổng.
Tốt lắm. Lập tức đệ đơn lên tòa. Cố Thừa Diệu lại còn mặt dày đến cầu xin sao? Thứ anh ta cầu xin là thể diện của chính mình. Vụ kiện Cố Thị vi phạm hợp đồng và lấn chiếm đất đai cũng cần đẩy nhanh tiến độ. Tôi hiểu rồi. Tấn công hai đầu cùng lúc, Cố Thị sẽ không chống đỡ nổi đâu. Lần này, tôi phải khiến anh ta hoàn toàn tỉnh ngộ. Thừa Diệu, chị gái vẫn không chịu tha cho em sao? Cô còn mặt dày hỏi được câu đó à? Ai cho phép cô tự ý thay đổi vật liệu? Em cũng chỉ muốn ép chị ta cúi đầu để giải vây giúp anh thôi mà. Đồ ngu ngốc. Cô đã giẫm nát giới hạn cuối cùng của Cố Thị rồi. Em xin lỗi. Em biết em không xứng với vị trí cố phu nhân. Khoảng thời gian này cô tạm thời đình chỉ công tác, đừng can thiệp vào bất kỳ việc gì nữa. Lâm Tổng, ngay thời điểm đầu sóng ngọn gió này, cô tìm tôi làm gì? Lưu Đồng. Cố Thừa Diệu vì người vợ cũ, đến cả Cố Thị cũng chẳng màng nữa rồi. Những quyết định gần đây của Cố Tổng quả thực khiến hội đồng quản trị vô cùng thất vọng. Đã như vậy rồi, chi bằng Cố Thị nên đổi người làm chủ đi. Cô muốn bãi miễn cậu ấy sao? Trong tay tôi đang có nguồn vốn từ tài phiệt nước ngoài, chỉ cần ngài đứng ra chủ trì, hội đồng quản trị sẽ nhanh chóng đổi chiều thôi. Nhân lúc lão Thẩm đang bệnh nặng, hãy giấu bản thỏa thuận bổ sung đó đi. Lão phu nhân, làm như vậy thì đất của Thẩm gia sẽ không đòi lại được nữa đâu. Cố Thị muốn sống, thì Thẩm gia bắt buộc phải chết. Bọn họ là đang hút máu của Thẩm gia mà. Quả nhiên, đến cả hợp đồng thuê cũng chỉ là mưu tính âm mưu, chuẩn bị thư yêu cầu bồi thường chính thức kèm theo đoạn ghi âm gửi ngay cho Cố gia. Tôi muốn lột phăng chiếc mặt nạ tay trắng làm nên cơ đồ của nhà họ Cố. Cố Tổng, có công văn hỏa tốc từ Thẩm thị gửi tới. Thư yêu cầu bồi thường. Cô ấy rốt cuộc muốn làm cái gì chứ? Cố Thị muốn sống, thì Thẩm gia bắt buộc phải chết. Không thể nào, điều này không thể nào. Cố Tổng, anh làm sao vậy? Chuẩn bị xe, lập tức trở về trạch viện cũ. Bà nội, đoạn ghi âm này rốt cuộc là thế nào? Mới vào đã là hống, còn ra thể thống gì nữa? Cố Thị muốn sống, thì Thẩm gia bắt buộc phải chết. Tất cả cút hết ra ngoài cho tôi. Hũ vàng đầu tiên của Cố Thị là nhờ ăn trộm từ Thẩm gia sao? Câm miệng. Đó là binh bất yếm trá trên thương trường. Cháu từ trước đến nay luôn nghĩ rằng Cố Thị đứng vững dựa vào thực lực, không có thủ đoạn năm đó của bà. Liệu cháu có được vị trí tổng tài ngày hôm nay không? Cho nên bà mới luôn ép Thẩm Thanh Lan nhận tội thay chúng ta. Nó đã gả vào Cố gia, thì đó là bổn phận nó phải gánh vác. Thẩm Thanh Lan đã tiến hành điều tra toàn diện để truy cứu trách nhiệm những kẻ liên quan. Cố Thị tiêu rồi. Hoảng cái gì? Chỉ cần có bà ở đây, Cố gia sẽ không bao giờ sụp đổ. Chuẩn bị xe. Bà đi gặp con danh đó một chuyến. Xin chào, cho hỏi bà đã có lịch hẹn trước chưa? Mù mắt rồi sao? Đây là Cố lão phu nhân đấy. Cố lão phu nhân, oai phong lớn quá nhỉ. Lão Trần, ông vẫn còn sống cơ đấy. Gọi Thanh Lan ra đây, Thẩm tổng đang họp, không rảnh gặp những người không liên quan, bảo nó ra đây ngay. Bằng không đừng trách tôi không khách khí. Thanh Lan, làm ầm ĩ lâu như vậy rồi, đến lúc phải dừng lại rồi đấy. Chuyện đòi nợ chỉ mới bắt đầu thôi. Sao có thể kết thúc dễ dàng vậy được? Cô nhất quyết phải dồn Cố Thừa Diệu vào đường cùng thì mới hả hê sao? Là do chính các người tự bước vào con đường chết thì có liên quan gì tới tôi? Chỉ cần cô rút lại thư đòi nợ, Cố gia có thể đền bù cho cô. Đền bù sao? Là đền bù mạng sống của cha tôi, hay là 10 năm thanh xuân của tôi đây? Cô đừng có rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Tờ thứ nhất. Tuyên bố nhận trách nhiệm mà các người ép tôi gánh tội.
Tờ thứ hai. Thỏa thuận ly hôn ép tôi phải ra đi tay trắng, đó là vì đại cục của Cố thị mới phải dùng kế tạm thời thôi. Hay cho một câu kế tạm thời. Thẩm ra chúng tôi không hề nợ các người. Cô đây là muốn tuyệt diệt đường sống của chúng tôi chỉ là bắt những thứ các người đã nốt vào, phải nhả ra cả vốn lẫn lời mà thôi. Cố Thừa Diệu thật mù mắt mới cưới loại người như cô. Là do tôi đã mù suốt 10 năm nay, bây giờ thì mắt tôi sáng lại rồi, đi thong thả, không tiễn. Chỉ cần lấy được mảnh đất này, Cố thị hoàn toàn có thể hồi sinh. Nhưng trạng thái hiện tại của Cố tổng thì không thể nào tham gia đấu thầu được, thế nên chúng ta cần một người ra quyết định mới. Lâm tổng, cô đang muốn vượt quyền sao? Cố Thừa Diệu trong tay đang nắm giữ 30% cổ phần cốt lõi của Cố thị đấy. Số cổ phần đó của Cố Thừa Diệu đã sớm bị đứt gãy dòng vốn rồi. 70% còn lại của Cố thị chẳng phải đang nằm trong tay các vị sao? Tôi có thể kêu gọi nguồn vốn từ tập đoàn nước ngoài, mua lại đống đổ nát trong tay các vị với giá cao. Chỉ cần trong cuộc họp bãi miễn ngày mai, các vị cùng nhau bỏ phiếu thuận. Lợi ích của mọi người đều sẽ được bảo toàn. Thanh Lan, bà già đó trở về tức đến phát bệnh rồi. Cố thị hiện tại đang đại loạn, nằm trong dự đoán thôi. Phía Lâm Nhược Đường có động tĩnh gì không? Đã điều tra ra rồi, cô ta đang lén lút móc nối các cổ đông, chuẩn bị bãi miễn Cố Thừa Diệu. Kẻ cắn Cố Thừa Diệu đau nhất lại chính là con sói do tự tay anh ta nuôi dưỡng. Cô ta muốn lấy danh nghĩa Cố thị để tham gia đấu thầu khu đất Tân Tây Giao ngày mai. Đó là công trình trọng điểm của thành phố. Khẩu vị của cô ta lớn thật đấy. Khu đất Tân Tây Giao đó, Thẩm thị nhất định phải giành bằng được. Thẩm tổng, chúng ta vừa khởi động dự án tái thiết đô thị cũ, nguồn vốn đang rất căng thẳng. Chỉ cần phương án đủ tính chuyên nghiệp, chính quyền coi trọng sự an toàn và vận hành. Hãy đưa phương án quản lý vốn minh bạch hoàn toàn, thêm vào hồ sơ dự thầu. Tôi hiểu rồi. Đây tuyệt đối là ưu thế cốt lõi của chúng ta. Lâm Nhược Đường muốn nhờ mảnh đất này để lật ngược thế cờ. Tôi lại càng muốn chặt đứt đường sống của cô ta. Cố tổng, thời gian gần đây công ty liên tục gặp khủng hoảng. Mọi người đang có bất mãn rất lớn. Chuyện bồi thường, phòng pháp chế vẫn đang cố kéo dài thời gian, trì hoãn không giải quyết được vấn đề. Cố thị cần phải thay máu. Lâm Nhược Đường, ai cho phép cô ở đây nói năng sắc sược? Lâm tổng nói đúng đấy. Cô ấy có thể kêu gọi vốn đầu tư nước ngoài về ứng cứu. Tôi đề nghị bãi miễn chức vụ tổng tài của Cố Thừa Diệu, kể từ hôm nay sẽ do tôi tạm thời đại diện. Tôi vì cô mà trở mặt với cả thế giới, vậy mà cô lại đâm sau lưng tôi. Thương trường không nói chuyện tình cảm, Cố thị không thể chôn cùng anh được. Tôi đồng ý với đề nghị của Lâm tổng. Tốt. Tốt lắm. Cô thắng rồi. Cố tổng yên tâm. Tôi sẽ cầm bản hồ sơ dự thầu khu đất mới đến giải cứu Cố thị. Đứng lại. Bỏ con dấu xuống cho tôi. Cố tổng, hội đồng quản trị đã quyết nghị bãi miễn anh rồi, tôi vẫn chưa ký tên. Cố thị vẫn là do tôi quyết định. Buổi đấu thầu khu đất mới sắp bắt đầu rồi, tôi không rảnh ở đây phát điên cùng anh. Cô hoàn toàn không hiểu gì về đấu thầu cả. Cô sẽ phá hỏng lá bài tẩy cuối cùng của Cố thị mất. Kẻ phá hỏng Cố thị chính là anh, còn tôi là đi cứu nó đấy chứ. Thanh Lan, Cố thị đổi chủ rồi. Lâm Nhược Đường đã giành được quyền kiểm soát, dựa vào việc lôi kéo cổ đông cướp quyền, nền tảng còn yếu hơn cả cát. Thẩm tổng, Lâm Nhược Đường đã mang con dấu đến hội nghị đấu thầu ở trung tâm thành phố rồi. Cô ta muốn dùng khu đất Tân Tây Giao để lấp lỗ hổng tài chính cho Cố thị. Cố thị dẫu xa cơ thì nền tảng vẫn còn nó. Nếu cô ta bỏ thầu giá thấp, chính quyền cần sự vận hành lâu dài, chứ không phải bán tháo giá rẻ. Đi thôi, đến buổi đấu thầu, tự tay loại cô ta khỏi cuộc chơi. Cố thị nội lực thâm sâu, việc giành lấy mảnh đất mới là chuyện chắc chắn 10-10. Chị Thanh Lan, dự án khu phố cũ còn đang căng thẳng mà còn dám đến đây tranh mảnh đất mới sao? Chuỗi vốn của Cố thị đã đứt gãy. Lâm tổng, lấy gì để nộp tiền đặt cọc đây? Cố thị có thừa vốn rót từ tài phiệt nước ngoài, không phiền chị phải bận tâm. Quân bài có được nhờ vẽ chuyện thêu dệt, không chịu nổi va đập đâu. Lâm tổng, hội đồng thẩm định vào hội trường rồi, chờ đó mà xem. Hôm nay tôi sẽ khiến chị thua tâm phục khẩu phục. Cố thị cam kết, lợi nhuận dự án sẽ đạt mức cao nhất trong ngành. Thẩm thị chủ trương an toàn, minh bạch, giám sát dòng vốn ủy thác toàn bộ, tái thiết khu vực không cần vẽ bánh phao tin, mà cần sự vận hành thực tế vững chắc. Phương án của Thẩm tổng, quản trị rủi ro làm vô cùng hoàn thiện. Phương án của cô ta lợi nhuận thấp như vậy, căn bản là không có lời.
Cuộc đấu thầu lần này cần là sự an sinh vững ổn của người dân, chứ không phải làm công cụ kiếm tiền cho cô. Chúc mừng Thẩm tổng, Thẩm thị đã trở lại đỉnh cao rồi. Không thể nào, ở đây có mờ ám. Cạnh tranh thương mại dựa vào trí tuệ, chứ không phải mấy thủ đoạn hạ cấp của cô, Thẩm Thanh Lan. Cô đừng có đắc ý quá sớm. Lâm tổng, Cố tổng đã dẫn người phong tỏa phòng tài chính rồi. Cái gì? Anh ta sao dám chứ? Tiền đặt cọc rốt cuộc đã đi đâu rồi, Cố tổng? 30 triệu. 30 triệu đã bị Lâm tổng chia nhỏ chuyển sang tài khoản hải ngoại rồi. Không chỉ có tiền đặt cọc, dòng vốn lưu động trong tài khoản công ty cũng bị rút sạch rồi. Lâm Nhược Đường. Cô ta từ đầu đến cuối luôn xỏ mũi tôi, lập tức báo cảnh sát, bắt cô ta về đây cho tôi. Cố tổng, tài khoản đã bị ngân hàng chủ nợ phong tỏa rồi. Giao tiền của Cố thị ra đây. Rốt cuộc cô đã làm cái gì rồi? Tiền sao? Đó là thù lao xứng đáng của tôi. Cô từ đầu tới cuối đều là tính kế tôi, là do anh ngu ngốc. Anh tưởng tôi thật lòng yêu cái thứ phế vật như anh sao? Mất đi Cố thị, anh đến một cọng tóc của Thẩm Thanh Lan cũng chẳng bằng đâu. Đồ khốn! Cô tìm chết sao? Anh động vào tôi một cái xem nào. Tội danh rửa tiền của Cố thị anh gánh chắc rồi. Đây là thông báo biến động tài chính mới nhất của Cố thị. Lâm Nhược Đường đã ôm tiền bỏ trốn. Cố thị hoàn toàn bị đứt gãy dòng vốn rồi. May mà Thẩm tổng đã sớm cắt đứt mọi bảo lãnh với Cố thị. Phòng pháp chế hãy theo sát, tuyệt đối không để nợ xấu của Cố thị liên lụy đến Thẩm thị. Thẩm tổng đúng là tầm nhìn tinh tường. Chúng tôi đầu tư theo Thẩm thị, tuyệt đối yên tâm. Tòa nhà của Cố thị hôm nay sắp sụp đổ rồi. Cố thị trả tiền đây. Cố Thừa Diệu cút ra đây. Chủ đầu tư thất đức, trả lại tiền mồ hôi nước mắt cho chúng tôi. Xong rồi. Cố thị tiêu tùng thật rồi. Cố tổng, người của tòa án đến dán niêm phong rồi, mau đi thôi. Tôi còn có thể đi đâu được nữa. Tôi mất hết tất cả rồi. Hắn ta chính là Cố Thừa Diệu, đừng để hắn chạy mất. Nhả tiền ra. Đồ lừa đảo này, buông ra. Cố thị sẽ đưa ra phương án giải quyết. Phương án giải quyết chính là để tiểu tam của anh ôm tiền bỏ trốn sao. Bác sĩ, bà nội tôi sao rồi? Đột phát xuất huyết não do bị kích động mạnh. Có tỉnh lại được không? Đành phải dựa vào ý chí của cụ thôi. Bà nội, cháu sai rồi. Cháu đã hủy hoại Cố gia rồi. Sao lại thành ra thế này? Thưa ông, Thẩm thị đã hết giờ làm việc rồi. Ông mau đi đi. Tôi tìm Thẩm Thanh Lan. Cho tôi gặp cô ấy một chút. Thẩm tổng không tiếp khách, ông còn không đi tôi sẽ báo cảnh sát đấy. Thanh Lan, anh sai rồi. Xin em ra gặp anh một chút đi. Thanh Lan, xin em chừa cho Cố thị một đường sống. Cố tổng, cú quỳ này quá muộn rồi. Anh bị lừa rồi. Trong lòng anh thực sự có em mà. Trong lòng anh chỉ có bản thân anh mà thôi. Xin em hãy nể tình nghĩa 10 năm qua. Lúc ép tôi phải ra đi tay trắng. Anh có coi trọng tình nghĩa không? Đó là do anh hồ đồ. Anh thực sự biết sai rồi. Sự hồ đồ của anh suýt nữa đã lấy đi mạng sống của Thẩm gia. Cố tổng quỳ gối giữa đường kìa. Cố thị sắp phá sản rồi sao? Lâm Nhược Đường ôm tiền bỏ trốn là thật sao? Đừng quay nữa. Tất cả cút hết cho tôi. Thẩm tổng đã hạ ca làm việc rồi, xin đừng làm phiền. Chu Yến Bạch. Sao anh lại ở đây? Tôi đến đón đối tác của mình. Cố tổng có ý kiến gì sao? Chu tổng, ngài định đầu tư vào Thẩm thị sao? Thẩm tổng, ý định thư dự án mới tôi mang tới rồi. Cảm ơn Chu tổng. Bên ngoài mưa lớn, vào trong trao đổi. Thanh Lan, em không thể đi cùng anh ta, chúng ta tái hôn có được không? Cố tổng, xin hãy tự trọng, theo quy trình rút lui bồi thường, là giới hạn cuối cùng rồi. Bảo vệ, tiễn Cố tổng ra ngoài, đừng làm bẩn mặt sàn. Vâng.
Có nguồn vốn rồi, dự án tái thiết khu phố cũ đã có thể khởi động toàn diện. Phương án của Thẩm tổng hoàn hảo không vết xước, tôi chỉ là thuận nước đẩy thuyền thôi. Chu tổng quá khiêm tốn rồi, hợp tác vui vẻ, tôi tin rằng Thẩm tổng có thể đánh thắng trận lật ngược thế cờ này, những thứ thuộc về Thẩm gia, tôi sẽ đòi lại không thiếu một xu. Thẩm tổng, thủ tục thanh lý phá sản Cố thị đã chính thức khởi động, rất tốt. Đã đến lúc giải quyết dứt điểm con mọt đó rồi. Thẩm Thanh Lan, cô không cứu tôi là vì anh ta sao? Thẩm tổng xin lỗi, Cố tổng cứ cố tình xông vào, không sao. Anh ra ngoài trước đi, tự ý xông vào địa bàn của người khác, gia giáo của Cố gia đấy sao? Anh dựa vào đâu mà đứng bên cạnh cô ấy? Chu tổng, là đối tác cao quý nhất của Thẩm thị. Hai người đã sớm thông đồng với nhau rồi đúng không? Anh nghĩ ai cũng giống như anh, vô liêm sỉ sao? Cố tổng, đừng tự biến mình thành trò hề trọn vẹn nữa, buông ra. Đây là việc gia đình của tôi và vợ tôi. Giữa chúng ta, chỉ còn quan hệ pháp luật và nợ nần. Tình cảm 10 năm. Em thực sự nói dứt là dứt được sao? Chính anh đã ép tôi ký thỏa thuận ra đi tay trắng, là ngày tôi dứt áo đoạn tình, khi đó là do anh bị che mắt mất rồi. Sự mù mắt quáng lòng của anh, thì anh tự đi mà trả giá. Bảo vệ, mời anh ta ra ngoài, sau này không cho phép thả cho vào nữa. Thẩm thị gặt hái đầu tư, dự án tái thiết cũ chuẩn bị cất nóc. Thẩm Thanh Lan, muốn vẻ vang ký hợp đồng sao? Nằm mơ đi. Lâm tổng, tài khoản đã bị phong tỏa rồi, chúng ta không trốn thoát được nữa đâu, dù có phải chết. Tôi cũng phải kéo nó theo đệm lưng. Cô còn muốn làm gì nữa? Dừng tay lại đi, gửi sổ sách giả đã chuẩn bị cho bên truyền thông. Đây là vu khống. Bị điều tra ra tội sẽ nặng thêm, phải ngồi tù đó. Bảo anh gửi thì cứ gửi đi. Tôi muốn cô ta thân bại danh liệt, đợi đến khi mất đi đối tác, để xem cô ta còn hống hách thế nào. Ủy thác làm giả, để xem ai dám đầu tư vào cái đống đổ nát này. Cái người này sao giống như điên dại vậy? Nhìn cái gì mà nhìn, cút ra. Buổi họp báo ngày mai chính là ngày tàn của cô. Tin đồn Thẩm thị làm giả trên mạng là thật sao? Thẩm tổng, rốt cuộc chuyện này là thế nào? Thanh Lan, trên mạng toàn là tin bôi nhọ chúng ta, có tin đồn các người làm sổ sách giả, xin hãy trả lời trực diện. Trước khi làm rõ mọi chuyện, thư hợp tác tôi tuyệt đối không ký. Thẩm tổng, cô im lặng là do có tật giật mình sao? Thưa quý vị, xin hãy bình tĩnh, đây chắc chắn là do Lâm Nhược Đường, chó dồn chân tường làm ra. Chu tổng, ngài định đầu tư vào công ty đã sụp đổ uy tín sao? Đầu tư là nhìn vào nhân phẩm, tôi tin tưởng Thẩm tổng. Chu tổng, không có lửa làm sao có khói chứ, mọi người, xin hãy cho Thẩm tổng một chút thời gian. Buổi lễ ký kết hôm nay chuyển thành buổi giải trình công khai, cô muốn kéo dài thời gian để tẩu tán tài sản sao? Đã có kẻ muốn tìm đường chết. Tôi sẽ điều tra cho ra ngô ra khoai. Bên pháp chế, kết nối dữ liệu dòng tiền hệ thống lên màn hình lớn. Vâng, Thẩm tổng đang kết nối cổng giám sát, cây ngay không sợ chết đứng. Tôi không ngại bất kỳ cuộc kiểm tra nào, dòng tiền phân bổ rõ ràng, toàn bộ đều dùng cho công trình. Vậy hóa đơn chuyển khoản đấu thầu ẩn danh giải thích thế nào? Đó là hóa đơn của Cố thị, chỉ là bị đổi tiêu đề mà thôi. Mọi người xem hóa đơn đi, hình in chìm ở góc dưới bên phải. Đúng là con dấu tài chính nội bộ của Cố thị. Địa chỉ IP người gửi, đến từ một phòng trọ trong khu ổ chuột. Đường đường là người bóc phốt, mà lại không đi nổi một quán net cao cấp sao, hóa ra là cố tình vu khống, suýt chút nữa hại hỏng việc lớn. Thẩm tổng có biết kẻ đứng sau là ai không? Biết chứ. Một tên tội phạm truy nã sắp sửa sa lưới. Sổ sách Thẩm thị minh bạch, rất hoan nghênh kiểm tra bất cứ lúc nào. Thẩm tổng thật cao tay, khí phách này khiến tôi vô cùng khâm phục. Đây là lịch sử chuyển tiền của Lâm Nhược Đường. Đúng vậy.
Cô ta không chỉ ôm tiền bỏ chạy mà còn mưu toan đổ thừa. Chuyện tráo đổi vật liệu trước đó cũng do một tay cô ta đạo diễn, tất cả bằng chứng đều ở đây, bằng chứng vô cùng xác thực. Đáng sợ thật, Cố Thị chính là bị cô ta rút ruột đấy, họ tưởng nấp trong bóng tối bắn lén là có thể hủy hoại Thẩm gia, trước thực lực tuyệt đối. Âm mưu chỉ là trò hề. Lâm tổng, tin tức nói bằng chứng bị giao nộp hết rồi, câm miệng. Mau đi thôi, chủ thuyền đang đón ở bến cảng. Lâm Nhược Đường, cô bị tình nghi chiếm đoạt tài sản và lừa đảo. Không, không thể nào. Sao tôi có thể thua cô ta được? Bằng chứng rành rành, về đồn rồi từ từ khai báo. Trò hề kết thúc, tin đồn đã giải tỏa, lễ ký kết tiếp tục. Thẩm tổng thật quyết đoán, hợp đồng này ký rất yên tâm. Chúc mừng Thẩm tổng, đã thắng một trận vô cùng giòn giã. Cùng chung niềm vui, tầm nhìn của Chu tổng quả thực rất tinh đời. Thanh Lan vừa nhận được tin, Lâm Nhược Đường xa lưới rồi. Thứ do trộm cắp mà có, cuối cùng cũng phải nhả ra hết. Đồ khốn, cô đem tiền của Cố Thị giấu đi đâu rồi? Tiền sao? Đã bị tôi phung phí sạch rách rồi, đồ ngu ngốc nhà anh. Tôi phải giết chết cô, tôi phải giết chết cô. Giờ đây Cố tổng có hối hận vì đã tin nhầm kẻ thứ ba không? Tôi sai rồi. Tôi mắc nợ Cố Thị và Thẩm Thanh Lan. Tôi thành thật xin lỗi Thanh Lan, là do tôi mù mắt đuôi lòng. Thẩm Thanh Lan, dựa vào đâu mà cô luôn là người chiến thắng? Tôi chỉ thiếu một bước nữa thôi là có thể giẫm chết cô rồi. Bởi vì tôi chưa từng nghĩ đến chuyện dựa vào việc cướp đoạt của người khác để thắng. Loại đàn ông như Cố Thừa Diệu, sớm muộn gì cũng bị cô hủy hoại thôi. Tôi chống mắt lên xem kết cục của các người, ngoan ngoãn chút, lên xe. Thẩm tổng, Lâm Nhược Đường đã xa lưới, cô có cảm thấy mình đã trả được mối thù lớn này chưa? Đây không phải là trả thù. Đây gọi là dọn dẹp rác rưởi của ngành. Tôi đại diện cho Cố Thị, gửi lời xin lỗi tới Thẩm Thị và tất cả các nhà đầu tư bị hại. Và đặc biệt xin lỗi vợ cũ của tôi, Thẩm Thanh Lan, là do tôi mù mắt đuôi lòng. Đã nợ cô ấy quá nhiều, Cố tổng đang lợi dụng lời xin lỗi công khai để tranh thủ sự tha thứ của Thẩm tổng sao? Thanh Lan, trước mặt tất cả truyền thông, anh nhận sai. Xin em hãy cho anh một cơ hội bù đắp, lời xin lỗi của Cố tổng tôi đã nghe thấy, không cần phải bù đắp. Vậy là em đồng ý tha thứ cho anh rồi sao? Hãy giải quyết bồi thường theo thủ tục pháp lý, không cần đến 2 từ tha thứ. Bên pháp lý sẽ liên hệ với anh. Thẩm tổng, Cố tổng cứ đòi xông lên, chúng tôi ngăn không kịp. Lần cuối cùng, có gì thì nói mau. Thanh Lan, Lâm Nhược Đường vào tù rồi. Cố Thị cũng sắp sụp đổ rồi. Anh đã nhận quả báo rồi. Chúng mình tái hôn có được không? Anh nguyện ý ở rể nhà họ Thẩm, dâng tặng tất cả những gì còn lại cho em. Anh nghĩ mình đang đóng phim tâm lý tình cảm sao? Ký vào bản thỏa thuận thanh toán này đi. Rồi ôm cái cục nợ Cố Thị của anh, biến khỏi tầm mắt của tôi. Em thực sự đối với anh không còn chút tình cảm nào nữa sao? Kể từ ngày anh bắt tôi gánh tội thay, con người Cố Thừa Diệu đã chết trong lòng tôi rồi. Em muốn Cố Thị lập tức rút khỏi Vịnh Vân Đỉnh và Cầu Đông sao? Đó là tài sản cuối cùng của Cố Thị, đó là nền móng mà Thẩm gia năm đó đã gây dựng cho các người, bây giờ thời hạn đã hết. Thanh Lan, em nhất định phải tuyệt tình đến thế sao? Nhất định phải dồn anh vào đường cùng sao? Lúc cha tôi bệnh nặng bị các người cướp mất dự án, các người có chừa cho tôi con đường sống nào không? Ký vào đây, anh còn giữ được sự tự do của mình, không ký thì cứ chờ tòa án cưỡng chế thi hành. Anh thật sự biết lỗi rồi.
Thao tác nhanh tay lên, treo biển hiệu thẩm thị của chúng ta lên. 10 năm. Cố Thị đã trắng tay hoàn toàn. Cố tổng, địa bàn đã đối soát xong, anh có thể dẫn người của mình đi rồi. Thanh Lan, sau này anh còn có thể gặp lại em không? Ở các tiệc rượu thương mại có lẽ sẽ gặp. Có điều, là anh sẽ không nhận được thiệp mời nữa đâu. Thưa quý vị, quyền sở hữu Vịnh Vân Đỉnh và Cầu Đông hôm nay đã chính thức trở về tay Thẩm thị. Thẩm tổng, tiến độ giai đoạn 1 dự án cải tạo khu đô thị cũ diễn ra rất thuận lợi, ngày kia sẽ chính thức cất nóc, càng là thời khắc cuối cùng, càng phải siết chặt quy chuẩn an toàn, tuyệt đối không được xảy ra bất kỳ sai sót nào. Cổng ủy thác nguồn vốn đã mở quyền hạn cao nhất cho tất cả các nhà đầu tư. Thẩm thị trong quá khứ đã bị cướp mất, Thẩm thị của ngày mai là do chính chúng ta gầy dựng nên từ từng viên gạch góc tường. Mọi người, hãy chuẩn bị chào đón sự tái sinh của Thẩm thị. Thẩm tổng, dữ liệu nghiệm thu dầm chịu lực lần cuối đã có kết quả, thông số vượt xa tiêu chuẩn quốc gia. Tốt quá. Sau khi đóng con dấu chính thức hãy thông báo cho đội ngũ đầu tư của Chu tổng. Thanh Lan, nghỉ ngơi một chút đi, cháu mấy ngày nay chưa chợp mắt rồi. Hiểm họa mà Cố thị để lại ở dự án này năm đó là quá nhiều, cháu phải tự tay dọn dẹp cho bằng sạch. Lão Thẩm nếu có thể nhìn thấy cháu vực dậy Thẩm thị thành ra quy mô thế này, chắc chắn sẽ vô cùng tự hào. Chú Trần, nói với các anh em bên dưới, sau lễ cất nóc, tất cả mọi người đều được thưởng gấp đôi. Thẩm tổng, chúc mừng dự án cất nóc thành công. Cảm ơn Chu tổng đã bớt chút thời gian quý báu đến đây, mời anh vào vị trí khách quý. Hôm nay là sân nhà của Thẩm thị, cũng là thời khắc tỏa sáng của cô. Tôi với tư cách là nhà đầu tư, chỉ cần đứng dưới khán đài vỗ tay cho cô là đủ rồi. Chu tổng khách khí quá. Sau này dự án phát triển giai đoạn 2 của Thẩm thị vẫn còn phải trông cậy vào nguồn vốn của Chu tổng. Thứ tôi đầu tư không phải là một dự án lạnh lẽo, mà là một con người có thể gánh vác đại cục như Thẩm tổng. Người kia bị làm sao thế, đứng nhìn chằm chằm hồi lâu rồi. Người đó vốn dĩ là vợ tôi. Là do chính tay tôi đánh mất. Mười năm trước, Thẩm thị vì sự cố mà chìm vào im lặng. 10 năm sau, chúng tôi trở lại đây với tiêu chuẩn an toàn hơn, cùng sự giám sát minh bạch hơn. Tôi tin rằng, chỉ cần giữ vững nguyên tắc và tôn trọng luật chơi, ngành bất động sản nhất định sẽ phát triển lành mạnh. Tôi xin cam kết với tất cả mọi người, những mảnh đất do Thẩm thị phát triển, tuyệt đối không để bất kỳ người mua nhà nào phải rơi dù chỉ một giọt máu hay nước mắt. Thẩm tổng, Cố thị đã hoàn toàn phá sản thanh lý, cô có cảm tưởng gì về việc này? Thương trường vốn dĩ, cá lớn nuốt cá bé, doanh nghiệp không coi trọng quy tắc và nguyên tắc. Sụp đổ là quy luật tất yếu. Chu tổng, bên ngoài đồn rằng ngài và Thẩm tổng không chỉ là đối tác kinh doanh mà còn là Thẩm tổng là nhà điều hành xuất sắc nhất trong toàn ngành, được kề vai sát cánh bên cô ấy là vinh hạnh của tôi. Còn những chuyện khác, thời gian sẽ đưa ra câu trả lời tốt nhất. Trọng tâm tiếp theo của Thẩm thị chính là đấu thầu giai đoạn 2. Rất mong các bạn phóng viên truyền thông tiếp tục theo dõi.